きっと夢だな。だって私はさっきまで何してたんだっけ。Giữa đường chẳng may gặp hoạn nạn, giật mình lang thang đến khách sạn. Mới nghe thì thấy hai chuyện có vẻ vô lý, nhưng thật ra lại cực kỳ thuyết phục, bởi đó chính là tóm tắt về cuộc phiêu lưu không tưởng của cô gái trẻ tại Tasokare, khách sạn huyền bí nằm chênh vênh giữa hai cõi âm dương. Cô gái nhà ta đã gặp phải biến cố gì? Cái khách sạn kỳ quái kia rốt cuộc là nơi nào mà được mệnh danh là khu vực bí ẩn nằm giữa hai bờ âm dương? Không rõ cô ta sẽ phải đối mặt với điều gì. Chỉ biết rằng nếu còn một cơ may mỏng manh nào đó để nhân vật chính của chúng ta quay lại với hiện thực, thì trước tiên cô ấy cũng phải trải qua muôn vàn thử thách khó khăn để tìm thấy đường về. Và trong video ngày hôm nay, xin mời các anh em cùng dõi bước theo cuộc phiêu lưu của cô gái trẻ đang lưu lạc tại một nơi huyền bí nửa vời âm dương trong tựa game Tasokare Hotel nhé. Xin chào, mình là em gái Mọt, các bạn đang đồng hành cùng gia đình nhà Mọt Game. Thế giới sau khi chết luôn là một đề tài thú vị được các nhà làm game khai thác, vì nó là một nơi mà bạn chưa từng được biết đến chỉ trừ khi bạn ngẫm. Có rất nhiều tựa game lấy bối cảnh về thế giới sau khi bạn qua đời, nhưng đa phần những tựa game này đều có điểm chung là lấy cảm hứng từ việc nhân quả luân hồi hay vòng lặp địa ngục của Phật giáo. Tiêu biểu là hai tựa game nổi tiếng Detention và Devotion của nhà Red Candle mà Mọt tôi từng phân tích ở những video trước. Bạn có thể nhấn vào đường link bên dưới để xem lại chúng. Nếu trong các tựa game khác, thế giới sau khi chết được nhà làm game thể hiện với một gam màu u tối, tạo cho người chơi cảm giác lạnh đến thấu xương, thì khách sạn Tasokare trong tựa game Tasokare Hotel lại được vẽ nên bởi nhiều gam màu tươi sáng và đầy ý thơ, tựa như nơi này vốn là một chốn địa đàng mà người tốt sẽ ở sau khi từ giã cõi trần. Được sản xuất và phát hành bởi SEEC Inc., một công ty game có tiếng của Nhật Bản với những tựa game theo hướng giải đố cốt truyện. Tasokare Hotel mang trong mình màu sắc và nét vẽ anime đặc trưng của những tựa game đến từ đất nước Hoa Anh Đào, vẽ nên một thế giới sau khi chơi, nơi mà chúng ta tìm lại bản ngã của chính mình. Chương 1. Cô gái Tasokare. Câu chuyện bắt đầu vào một buổi chiều hoàng hôn trên con đường vắng. Một cô gái nhỏ đang nằm bên vệ đường. Có vẻ như cô đã bị ai đó tấn công. Từng giọt máu thấm vào quần áo cô trong cơn đau đớn. Và đến tận khi nhắm mắt, cô vẫn tự hỏi, tại sao người bị đâm lại là mình? Sau khi tỉnh dậy, cô nhìn thấy mình đang đứng giữa đường chân trời. Xung quanh không một bóng người. Dưới ánh nắng đỏ rực của hoàng hôn khi đêm xuống, cô gái nhanh chóng kiểm tra thì nhận ra cô đang mặc một chiếc váy lỗi thời mà chẳng biết mình đã mua từ bao giờ. Và túi tiền cũng như điện thoại cô đều mất cả. Thậm chí cô còn chẳng nhớ mình là ai và tại sao cô lại ở nơi này. Việc duy nhất cô có thể làm chỉ là tiếp tục đi về phía trước, biết đâu sẽ tìm được sự trợ giúp từ ai đó. Nhưng rồi cô đi mãi, chẳng biết đã đi qua bao lâu, khung cảnh trước mặt vẫn không hề thay đổi. Tự như nơi này là vô tận, không cỏ không cây, không nhà cũng chẳng cửa, chẳng hề có dấu hiệu của sự sống ở nơi này. Đột nhiên, cô gái tìm thấy một tấm bảng chỉ đường dẫn đến một khách sạn. Lần theo hướng dẫn của tấm bảng, cuối cùng cô cũng đặt chân đến trước một khách sạn to lớn nằm giữa cõi hư không, khách sạn Tasokare. Cô gái tiến đến, đẩy cửa, bước vào trong. Tuy việc một tòa nhà lớn thế này đột nhiên xuất hiện ở nơi hiu quạnh hơi đáng ngờ, nhưng cô không còn lựa chọn khác. Bên trong khách sạn mang hơi thở cổ kính nhưng hoàn toàn sạch sẽ. Ở quầy tiếp tân của khách sạn, cô nhìn thấy một nhân viên mặc đồng phục khách sạn, nhưng lạ thay, đầu anh ta hệt như một ngọn lửa đỏ rực. Rõ ràng anh ta không phải con người. Người đàn ông giới thiệu với cô khách sạn Tasokare là nơi nằm giữa hai cõi âm dương và anh là quản lý của khách sạn này. Đồng thời, ông cũng nói cô là một linh hồn đang ở giữa ranh giới giữa sự sống và cái chết. Cô có thể ở lại nơi này, đương nhiên là miễn phí. Cô gái nghe vậy thì đặt bút xuống định ký tên, nhưng rồi cô nhận ra cô không nhớ được tên mình. Người đàn ông cũng không lấy làm lạ, anh ta bảo có rất nhiều người không nhớ được tên mình khi đến đây, vậy nên cô không cần lo lắng. Sau đó, anh gọi một người nhân viên tên Atori đến dẫn cô gái lên phòng. Căn phòng cô gái được trang trí theo phong cách cổ điển xen lẫn hiện đại. Atori nói rằng cô có thể thử tìm trong phòng, biết đâu sẽ có đồ vật nào đấy khơi lại ký ức của cô.
Những căn phòng trong khách sạn sẽ thay đổi tùy vào người khách thuê nó, giúp người thuê tìm lại ký ức đã mất của họ, đồng thời cho họ biết nơi họ đến sẽ là cõi chết hay quay về sống tiếp cuộc sống của mình. Atori cũng là một linh hồn lưu lạc giữa hai cõi như cô gái. Anh đề nghị mình có thể giúp cô tìm kiếm, nhưng bị cô từ chối vì lo rằng anh sẽ tìm thấy điều gì đấy đáng xấu hổ của cô. Sau khi tìm kiếm, cô gái cuối cùng cũng tìm lại được ký ức về tên mình. Tên cô là Neko Tsukahara và cô đang trên đường đến buổi biểu diễn của nhóm nhạc thần tượng 365. Nhưng cô lại không nhớ tại sao mình lại đến nơi này. Atori nói rằng có thể cô đã bị giết, vì quản lý từng nói với anh những vị khách đến khách sạn Tasokare thường là những người gặp tai nạn đột ngột và không nhớ gì về tai nạn đó. Đồng thời, Atori còn nói Neko có thể ở đây bao lâu tùy thích, ít nhất là đến khi cô nhớ ra được thân phận và cái chết của mình. Để giết thời gian trong lúc tìm ra sự thật về cái chết của mình, Neko đã xin vào làm ở nơi này. Vì đang thiếu người nên quản lý ngay lập tức đồng ý. Từ giờ cô chính thức là nhân viên của khách sạn Tasokare. Chương 2. Cờ bạc và chiếc điện thoại đen. Hôm nay là ngày thứ 3 Neko làm nhân viên của khách sạn Tasokare. Trong lúc Neko đang buồn chán ở quầy lễ tân thì điện thoại đổ chuông. Vị khách phòng 203 gọi đến và yêu cầu Neko hãy tìm thêm 3 người đến phòng ông ta để chơi mặt trượt. Dưới sự hướng dẫn của quản lý, Neko đến quầy bar trong khách sạn để tìm Menao, bà chủ của quầy bar. Khi vừa nghe nhắc đến mặt trượt, bà chủ đồng ý ngay lập tức. Sau đó, Neko lại tiếp tục đến phòng bếp rủ Atori và quay về sảnh gọi quản lý. Cả 4 người cùng đến phòng 203. Các phòng 203 được thiết kế theo phong cách Nhật Bản với cửa kéo và sàn lót tatami truyền thống. Cả 4 người ngồi xuống và vị khách ngồi quay về bên chiếc kotatsu chơi mặt trượt, trong khi Neko ngồi ngoài theo dõi. Người khách ở phòng 203 không có đầu, hay nói đúng hơn, đầu ông ta được thay thế bằng một viên bi sắt, thứ thường thấy trong những máy chơi pachinko ở Nhật. Vì ông ta vẫn chưa nhớ ra tên mình nên nhân viên trong khách sạn gọi ông là vị khách phòng 203 hoặc quý ngài bài bạc. Quý ngài bài bạc đã đề nghị Neko hãy giúp ông ta tìm kiếm những thứ có liên quan đến ký ức của ông. Neko ngay lập tức đồng ý vì dù gì cô cũng đang rảnh. Trong lúc tìm kiếm, Neko phát hiện ra trong phòng 203 có cất giấu rất nhiều đồ vật liên quan đến biển, như vali chứa đầy san hô, cửa sổ có thể nhìn ra biển, một quyển sách về sinh vật biển và một con bạch tuộc được nuôi trong bể cá vàng. Đồng thời cô cũng tìm thấy một chiếc thùng hàng bằng gỗ. Bên trong đặt một chiếc điện thoại màu đen được dây xích khóa lại. Sau khi mở được xích, chiếc điện thoại đột nhiên reo lên. Ngài bài bạc luống cuống bảo Neko hãy nhận điện thoại giúp ông ấy. Đầu dây bên kia là một giọng nữ vùng Kansai. Bà ấy cứ liên tục lặp lại cái tên Akun, nói anh hãy mau về nhà. Bà đã chuẩn bị món thịt hamburger cho buổi tối. Rồi cúp máy. Neko tường thuật cuộc trò chuyện lại cho mọi người và thắc mắc rằng dường như người phụ nữ kia không nghe được tiếng cô. Atori bảo đây chỉ là mô phỏng lại ký ức thôi. Rồi anh hỏi liệu tên ngài bài bạc có phải là Akun không nhỉ? Nhưng ông ta dường như chẳng nhớ gì cả. Quý ngài bài bạc bảo ông cũng không chắc. Ông chỉ nhớ mẹ ông là một bà già phiền phức và thích lải nhải. Rồi bảo Neko đến bếp chuẩn bị một phần hamburger mang lên cho ông, vì đột nhiên ông cảm thấy thèm món đấy. Tại phòng bếp, Neko gặp được nhân viên cuối cùng của khách sạn là Ryuri, đồng thời cũng là đầu bếp chính. Hai người đã có cuộc trò chuyện nhỏ và dường như Ryuri có hơi thích anh Atori. Nhưng mà trong Ryuri lại như một cô bé chưa 18 ấy. Nếu Atori đáp lại tình cảm đó thì FBI open the door. Quay lại cuộc trò chuyện, Neko đề cập đến việc mình không thể nhìn thấy mặt của một vài người khách ở đây. Lúc này Ryuri mới giải thích rằng tên của khách sạn là Tasokare, cũng có nghĩa là ai đó. Trong tiếng Nhật xưa, từ này đọc là Tasogare, mang ý nghĩa ánh hoàng hôn. Vậy nên khung cảnh ngoài khách sạn luôn là lúc chiều tà. Ngoài ra, Tasogare còn có nghĩa là ánh sáng. Ánh sáng nó che mờ khuôn mặt của các vị khách đến khi họ tìm được ký ức của mình. Đó cũng là lý do Neko không thể nhìn thấy gương mặt thật của họ. Đồng thời, Ryuri cũng gợi ý rằng đầu của vị khách ấy có hình viên bi sắt trong trò pachinko. Có lẽ thân phận của ông ta sẽ dính dáng đến mấy trò bài bạc. Nhận được lời gợi ý và món thịt hamburger từ Ryuri, Neko quay lại phòng 203 để đưa cho khách. Trong lúc ăn món hamburger, vị khách đã nói rằng đây không phải mùi vị ông muốn, nhưng sau đó lại lập tức bỏ qua chuyện đó. Neko tiếp tục tìm kiếm trong phòng. Lúc này, căn phòng đã có vài sự thay đổi. Cô tìm được một tá những bức thư. Có những bức thư đã được viết từ rất lâu về trước. Dựa vào những bức thư và các đồ vật khác trong phòng,
Neko cuối cùng cũng xác nhận được thân phận của người đàn ông kia. Cô nói với ngài bài bạc rằng ông ta đang mắc một món nợ đến 5 triệu yên bằng hình thức vay trả nặng lãi, và ông ta không có cách nào trả được số tiền đó. Ngoài ra, ông ta còn đang thất nghiệp, và những lá thư trên là thư từ chối của tất cả các công ty ông ta ứng tuyển. Có khả năng cao ông ta đã trên 30 tuổi. Dựa vào cái tên viết trên các bức thư, Neko kết luận ngài bà bạc tên thật là Atsuhiro Ando. Sau khi nhận được tên thật của mình, gương mặt của ông Ando trở về hình dáng là một ông chú trung niên gầy gò. Ông ta nói rằng mình đã bắt đầu xin việc từ khi ra trường, nhưng trong lúc những bạn bè khác đã bắt đầu thành đạt thì ông trở thành một ông chú trung niên thất nghiệp. Vì quá tuyệt vọng, Ando đã lún vào con đường cờ bạc với hy vọng có thể đổi đời. Nhưng bài bạc là bát thằng bần. Ando không những không giàu lên mà còn phải gánh thêm một số nợ lớn. Vì vậy, ông đã ăn cắp số tiền dành dụm của mẹ mình. Nhưng số nợ sau 10 ngày đã tăng lên kinh khủng, và ông không có khả năng trả nó. Nghe lời dụ dỗ của một người đàn ông, Ando quyết định làm nghề ăn trộm san hô, một việc phạm pháp ở Nhật, để kiếm tiền. Nhưng ông vẫn không tài nào nhớ ra sao mình lại đến khách sạn này. Ngay lúc đó, căn phòng bắt đầu rung chuyển. Một trận động đất lớn xảy ra, và một tấn bùn đất đổ vào che lấp cửa sổ và chặn lối ra của căn phòng. Ando dường như bị đè bên dưới đống bùn đấy. Sau nhiều nỗ lực, Neko và Atori cuối cùng cũng cứu thoát được Ando. Lúc này, ông cũng đã nhớ lại toàn bộ về cái chết của mình. Hóa ra, khi Ando gọi về cho mẹ ông và muốn bỏ trốn, người của tổ chức lại tưởng rằng ông phản bội chúng. Vậy là chúng đã bắt Ando đào một cái hố trên núi, rồi ép ông tự nhảy vào, sau đó chôn sống ông. Cuộc điện thoại ngắn ngủi đó cũng là cuộc điện thoại cuối cùng của Ando và người mẹ của mình. Nguyện vọng cuối cùng của Ando là được nghe lại giọng của mẹ. Vậy nên Neko đã đưa cho ông chiếc điện thoại. Sau khi quay số, ông bắt đầu trò chuyện với mẹ mình. Dù rằng âm thanh đáp lại kia chỉ là mô phỏng những hồi ức cuối cùng của ông, và những lời cuối cùng mà ông nghe được hóa ra lại là: Ando à, mẹ biết con đã lấy tiền của mẹ, nhưng hãy về nhà đi con nhé, mẹ vẫn chờ con. Người đàn ông trung niên bật khóc. Ông nói cảm ơn Neko, và giờ ông sẽ về nhà, trở về ăn món hamburger mà mẹ đã chuẩn bị cho ông. Dù biết chắc Ando có lẽ đã chẳng thể sống lại được nữa, nhưng linh hồn của ông vẫn sẽ trở về, thực hiện lời hứa với người mẹ của mình. Chương 3. Gặp gỡ. Hôm nay, khách sạn Tasokare tiếp đón một vị khách mới. Tuy rằng không thấy mặt, nhưng dựa vào hình dáng có thể thấy đây là một cậu trai trẻ tuổi, với cái đầu được che đi bằng một đóa hoa pansy khổng lồ. Neko chịu trách nhiệm đưa vị khách này lên phòng. Có vẻ như anh ta không hề sợ hãi hay ngạc nhiên về nơi này, mà ngược lại anh ta dường như rất hứng thú về khách sạn bí ẩn dành cho linh hồn. Giống như những người khác, quý ngài hoa pansy cũng chẳng nhớ anh ta là ai, vậy nên Neko đã xung phong giúp đỡ anh tìm lại ký ức của mình. Trong quá trình tìm kiếm, Neko tìm thấy một quyển sổ chứa đầy hình ảnh phụ nữ bị sát hại, trong đó thậm chí còn có một số bức ảnh khỏa thân. Ngay lúc này, quý ngài hoa băng xê đột nhiên xuất hiện sau lưng Neko, làm cô sợ hãi. Neko định trốn đi, nhưng anh ta lại giữ cô lại và giải thích. Ngài hoa băng xê nói anh đã nhớ ra mọi chuyện, và gương mặt anh cũng quay về hình dáng cũ là một cậu thanh niên trẻ tuổi khá đẹp trai. Anh tự giới thiệu mình là Masaki Osoto, một thám tử đang điều tra về một tên giết người hàng loạt. Và quyển sổ Neko nhìn thấy chẳng qua là danh sách nạn nhân mà anh ta nhận được thôi. Osoto thậm chí còn đưa danh thiếp cho Neko để chứng minh rằng anh không hề nói dối. Tuy nhiên, giống như Ando, dù đã nhớ ra thân phận của mình, Osoto vẫn không tài nào nhớ được tại sao anh lại đến nơi này. Bỏ qua vấn đề đó, Osoto và Neko đã cùng nhau đến nhà hàng của khách sạn để trò chuyện. Ở đây, Osoto đã kể cho Neko nghe về việc tên sát nhân mà anh theo đã giết rất nhiều người phụ nữ, và hắn không hề có đối tượng cụ thể. Ngoài ra, Osoto cũng thừa nhận mình là một đứa con hư. Cha mẹ anh đều là hai bác sĩ có tiếng, nhưng thay vì nối nghiệp gia đình, anh lại quyết định đi làm thám tử tư. Điều đó đã khiến họ thất vọng, và thậm chí anh còn chẳng kiếm được tiền. Sau cuộc trò chuyện đó, Neko đã hiểu thêm về Osoto. Cô chào tạm biệt anh để tiếp tục công việc của mình. Dưới sự nhờ vả của chủ quán bar Minao, Neko cùng Atori quay về phòng anh để lấy bản ghi âm. Ở đây, Neko phát hiện cửa sổ phòng của Atori là cảnh về đêm, trong khi bên ngoài khách sạn không bao giờ tối. Atori bảo anh cũng không biết tại sao là như vậy, nhưng từ ngày thứ 3 anh đến, cửa sổ phòng anh đã có cảnh đấy rồi. Sau đó anh đưa cho Neko bản ghi âm và nhờ cô mang đến cho Minao. Ở quầy bar, Neko nhận được điện thoại của Osoto.
Anh muốn nhờ cô lên kiểm tra phòng giúp mình. Osoto nói sau khi về phòng, căn phòng anh đã thay đổi khá nhiều, vậy nên anh mong Neko có thể giúp anh tìm thêm những gì thực sự đã xảy ra với mình. Đương nhiên là Neko sẽ không từ chối yêu cầu đó. Sau một lúc tìm kiếm, cô cuối cùng cũng tìm được vài manh mối để chỉ ra hôm đó đã có chuyện gì xảy ra với Osoto. Ngày hôm đó là một ngày mưa. Osoto và bạn gái mình đang trên đường về nhà, nhưng dường như vì đường trơn, anh đã vô tình trượt chân và té vào bồn hoa. Chính hàng rào đã đâm vào bụng Osoto, gây ra cái chết của anh. Nói đến đây, Osoto bắt đầu ôm bụng. Phần eo của anh chảy máu và anh ngã quỵ xuống sàn. Neko ngay lập tức chạy ra ngoài gọi Ryuri và Atori đến giúp đỡ. Khi vào trong phòng, họ nghe thấy bên ngoài có tiếng sét lớn, giống như bên ngoài đang đổ mưa to, và Osoto thì hoàn toàn bình yên vô sự. Atori giải thích rằng vừa rồi chỉ là ký ức của Osoto, linh hồn sẽ không thật sự bị thương, nên vừa rồi không có gì đáng lo cả. Osoto tỏ ý xin lỗi mọi người vì đã làm họ hoảng sợ và nhờ Ryuri mang một tách trà nóng đến cho anh. Trong khi đó, Atori vào phòng tắm để thu dọn quần áo bẩn của Osoto. Lúc này căn phòng chỉ còn lại Neko và Osoto. Dường như thấy còn điều gì đó mà cô muốn hỏi anh. Osoto đã bảo cô cứ hỏi đi. Lúc này Neko mới hỏi, thật ra anh chính là tên sát nhân hàng loạt kia đúng không? Osoto nghe vậy thì bình tĩnh mỉm cười, hỏi tại sao cô lại khẳng định điều đó. Ryuri và Atori trở lại phòng ngay lúc đó, và dưới sự chứng kiến của hai người, Neko bắt đầu vạch trần Osoto. Hóa ra Osoto không phải thám tử, anh là một thanh niên học y khoa năm thứ 5 với thành tích học tập xuất sắc. Việc nói dối về việc làm thám tử là để che giấu quyển album ảnh danh sách nạn nhân đã bị Neko phát hiện. Thực ra, cô gái mà Osoto nói là bạn gái lại là đối tượng gã đang nhắm đến, nhưng vì sơ suất, Osoto đã bị cô ấy đẩy ngã vào hàng rào nên mới bị thương và đến đây. Nghe thấy những lời buộc tội mình, gã ta tỏ ra vô cùng bình tĩnh, thậm chí còn khen Neko là một thám tử giỏi. Atori nói nếu đó là sự thật thì sẽ mời gã rời khỏi khách sạn này, nhưng Osoto lại nhanh hơn một bước. Gã ta chộp lấy con dao giấu dưới gối ra, bắt lấy Ryuri đang ở gần mình nhất và kề dao lên cổ cô bé. Osoto uy hiếp rằng gã sẽ giết hết tất cả những người của khách sạn này vì sợ họ tiết lộ sự thật gã ta là một kẻ giết người. Tuy nhiên Atori đã nói rằng nếu giết người ở đây, gã ta sẽ được gửi thẳng xuống địa ngục. Osoto có vẻ không tin lắm nên định tiếp tục hành vi của mình, nhưng lúc này Neko đã hất văng cây dao trên tay gã và giúp giải thoát Ryuri. Trong khi Atori lao đến chế ngự tên sát nhân thì anh quản lý đầu lửa xuất hiện. Anh ta yêu cầu Atori thả Osoto ra, đồng thời nói Osoto cũng không cần sợ họ báo cảnh sát gã là tên sát nhân sau khi sống lại, bởi vì khi trở về thế giới thực, linh hồn sẽ không nhớ về những gì đã xảy ra ở nơi này. Nghe vậy, Osoto cũng từ bỏ ý định giết người của mình, và vì đã tìm được ký ức của mình nên gã quyết định rời khỏi khách sạn. Tuy nhiên, một lúc sau, gã ta lại trở về. Osoto nói rằng dù gã đã thử nhưng đi mãi vẫn quay về nơi này. Quản lý nói có lẽ do gã không chắc mình còn sống hay đã chết nên mới quay về đây, và họ cũng không còn cách nào khác ngoài việc tiếp đón Osoto như những vị khách khác. Đương nhiên, gã ta cũng cam đoan mình sẽ không làm hại mọi người nữa, vì đối tượng nạn nhân mà gã ta hướng đến chỉ là những cô gái xinh đẹp với tâm hồn to và tròn thôi. Mấy bé loli ở khách sạn cứ yên tâm đi. Chương 4. Lời tạm biệt bên bờ biển. Mở đầu câu chuyện, Osoto và Neko đang cãi nhau về việc Neko phải dọn phòng gã ta thế nào cho đúng, thì quản lý đến. Anh ta nói có một cặp vợ chồng muốn tìm lại ký ức nên hy vọng Neko có thể giúp. Đương nhiên, Neko nhận lời ngay, nhưng khi đến nơi, Ryuri cũng đang ở đó và cô nhận ra cặp vợ chồng này có điểm khá kỳ lạ. Họ nhớ mình là một cặp đôi nồng thắm, người vợ tên Kyoko và người chồng tên Toru. Tuy nhiên, dù đã nhớ ra tên nhưng gương mặt của họ lại được thay bằng hai chiếc mặt nạ như trong dạ hội, và cả hai luôn nói tình yêu của họ thấm thiết đến nhường nào. Trong lúc hai vợ chồng đang bận âu yếm nhau bằng những lời sến nổi da gà, Neko bắt tay vào công việc của mình. Sau khi tìm thấy tờ giấy đăng ký kết hôn, Neko biết được người vợ tên đầy đủ là Kyoko Matsumoto, 35 tuổi. Nhưng khi cô cho người vợ xem, gương mặt của cô ấy vẫn không quay về bình thường. Neko đã đến nhà hàng hỏi người chồng, và anh ta vẫn xác nhận đó đúng là tên của vợ anh. Tại đây, Neko cũng gặp Osoto. Gã ta kể cho cô nghe về lý do mình giết người. Tất cả là vì áp lực mà cha mẹ đè nặng trên vai gã. Tuy họ không từng đánh hay mắng gã, nhưng họ cũng chẳng bao giờ khen ngợi Osoto. Rồi trong một lần tuyệt vọng vì bài thi sắp tới, gã đã cưỡng hiếp một cô gái. Từ đó gã ta cũng tìm ra khoái cảm từ việc giết người. Đồng thời, Osoto cũng cho Neko một gợi ý đáng giá, rằng
Nếu cô muốn biết họ có thực sự kết hôn hay không, hãy nhìn vào chiếc nhẫn trên ngón tay người đàn ông. Ngay lúc cô quay lại căn phòng của cặp đôi, phòng của họ toàn là nước. Người đàn ông nói anh ta không biết tại sao là như vậy và nhờ cô giúp xử lý mớ hỗn độn này. Có lẽ việc căn phòng thay đổi cũng liên quan đến tai nạn của họ. Trong lúc giúp đỡ, Neko đã đề nghị người chồng hãy đưa tay anh ta cho cô kiểm tra. Quả nhiên trên ngón tay của anh ta có vết hằn do đeo nhẫn cưới, nhưng trên tay cô vợ thì lại không có. Đồng thời, thông qua những bằng chứng tìm được, Neko kết luận tên thật của người chồng là Toru Nagai và anh ta đang lừa dối Kyoko. Còn Kyoko thực ra không phải vợ mà chỉ là tình nhân của anh mà thôi. Biết được sự thật, Kyoko chạy đến quầy bar khóc nức nở, trong khi Toru thì tuyệt vọng bật khóc trong phòng. Neko đuổi theo Kyoko đến quầy bar để an ủi cô, cũng khuyên cô quay về nói chuyện rõ ràng với Toru. Lúc này, Osoto nói cũng muốn gặp Neko vì gã đang chán. Đồng thời, gã cũng nói có vẻ Neko đã phán đoán sai về mối quan hệ của cặp đôi này. Trở về phòng, họ hốt hoảng khi thấy Toru đang trèo lên lan can ban công đòi tự tử vì Kyoko đã bỏ rơi anh. Sau khi thuyết phục Toru leo xuống, Neko bắt đầu xin lỗi vì kết luận sai lầm của mình, đồng thời kể cho họ nghe sự thật đằng sau câu chuyện. Hóa ra Toru không hề ngoại tình và Kyoko cũng không phải là vợ anh. Nói đúng hơn, Toru yêu Kyoko Masamoto và từ đầu đến cuối anh luôn nghĩ Kyoko bên cạnh mình là cô ấy. Nhưng thực ra, người ở cạnh anh ta lúc này lại là Kyoko Takahashi. Cô ta đơn phương Toru từ vở kịch Cô bé lọ lem thời còn đi học. Lâu dần, mối tình đơn phương đó trở thành ám ảnh và cô ta bắt đầu trở thành một kẻ bám đuôi. Cô tự xem mình là vợ của Toru, còn việc Toru đang quen cô gái khác là anh đang ngoại tình. Sau đó, Kyoko Matsumoto có thai. Toru và cô ấy quyết định làm đám cưới, nhưng vì sinh sớm nên đám cưới đã dời lại. Còn Kyoko Takahashi, từ đầu đến cuối, chuyện tình cảm lãng mạn của Takahashi và Toru chỉ là do cô ta tự huyễn hoặc mà thôi. Cô ta và Toru thậm chí còn chưa từng trò chuyện với nhau câu nào. Vì quá tức giận với quyết định kết hôn của Toru, Takahashi đã bắt cóc con gái anh ta và hẹn anh ta ở một khách sạn gần biển. Cô ta uy hiếp Toru phải ký vào giấy đăng ký kết hôn. Nếu không, cô ta sẽ ôm con anh ta cùng tự tử. Toru vì tức giận đã nhào đến xô xát với Takahashi. Sau đó cả hai không may rơi xuống biển. Đó cũng là lý do họ cùng nhau đến nơi này. Sau khi thú nhận mọi chuyện, Kyoko nói rằng cô ta nhận ra mình đã chết. Nhưng Toru lại nói anh có thể cảm nhận mình vẫn còn sống nhờ vào kính viễn vọng mà Neko đưa. Toru có thể nhìn thấy mình vẫn đang ở trong bệnh viện và may sao con gái của anh vẫn an toàn. Nghe thấy điều này, Kyoko tức điên lên. Cô ta cầm dao muốn tấn công Toru, muốn ép anh cùng chết với cô. Osoto tiến đến an ủi cô ta, nhưng thay vì khuyên cô ta bỏ dao xuống, gã lại nói nếu cô muốn Toru nhớ đến cô, hãy tạo ra ký ức khiến anh ta khó lòng quên được. Nghe được những lời này, Kyoko không chút do dự lao ra ban công và gieo mình xuống dưới, chỉ bỏ lại một câu: Toru, em sẽ tạo cho anh một vết sẹo khiến anh chẳng thể nào quên. Sau khi Kyoko chết, xác cô ta cũng hoàn toàn biến mất. Neko không thấy cảm thông cho cô ta. Cô chỉ tiếc là mình không thể ngăn việc giết người gián tiếp của Osoto. Còn Toru, sau khi nghe nói rằng anh sẽ không nhớ những gì ở nơi này, anh đã quyết định rời khỏi khách sạn để quay về thế giới thật, đoàn tụ với vợ và con gái của mình. Trong một diễn biến khác, nếu bạn không tìm được bằng chứng về thân phận thực sự của Kyoko, mọi người kể cả Toru đều sẽ nghĩ Takahashi là tình nhân của anh và hai người tự tử vì tình. Cô ta vẫn sẽ cầm dao và uy hiếp Toru chết cùng mình. Tuy nhiên, anh ta từ chối vì anh vẫn còn con gái đang đợi, đồng thời cũng xin lỗi cô vì không thể chết cùng cô. Sau khi Toru rời đi, Kyoko thú nhận sự thật với Neko và thân phận thật của mình. Đồng thời, cô cũng bày tỏ mình đã nghĩ kỹ rồi. Nếu đã chết, vậy cô sẽ đi đầu thai để trở thành con của Toru. Cái kết này tuy máu me ít hơn True Ending, nhưng vẫn có điểm rùng rợn, khó mà tả được. Chương 5. Sự tuyệt vọng của nữ thần tượng. Câu chuyện bắt đầu khi Neko đang bận rộn trong bếp và cô được nhờ đưa món đến cho một vị khách trong nhà hàng. Bất ngờ thay, vị khách đó lại là Konomi Kaneko, thành viên của một nhóm nhạc lớn gồm 365 ca sĩ nữ, đồng thời cũng là thần tượng của Neko. Sau một lúc trò chuyện, Kaneko nhờ Neko lên phòng lấy giúp cô chiếc túi màu hồng, đổi lại cô ấy sẽ ký tên cho Neko. Nghe vậy, Neko xông xáo đi ngay. Trong quá trình tìm chiếc túi, Neko tìm thấy nhiều manh mối nói lên rằng Kaneko đã uống thuốc tự tử, nhưng cô quyết định không đề cập đến vấn đề này với cô ấy.
Sau khi nhận được chiếc túi, Kaneko đã ký tên cho Neko. Nhưng sau đó, cô lại bị bội thực vì ăn quá nhiều. Vậy nên Neko và Atori đã dìu cô về phòng nghỉ ngơi. Căn phòng của Kaneko vô cùng lộn xộn. Vậy nên cô cũng nhờ Atori và Neko giúp cô dọn dẹp căn phòng trong lúc cô nằm nghỉ. Trong lúc dọn dẹp, Neko tìm thấy một tấm thẻ sưu tầm in hình Yuririn Yuria, đối thủ của Kaneko. Cô khá ngạc nhiên vì điều này, nhưng cũng không hỏi đến mà tiếp tục bắt tay vào dọn dẹp. Atori và Neko tạm biệt Kaneko sau khi việc dọn dẹp kết thúc. Vì không có gì để làm nên Neko đã đi loay hoay trong khách sạn. Ở quán bar, Menao đề nghị Neko hãy hỏi xem Kaneko có thể lên sân khấu biểu diễn mấy bài cho người trong khách sạn nghe được không. Neko không thể từ chối Menao nên đành đi tìm Kaneko. Cô tìm thấy cô ấy trong phòng khách và Kaneko đồng ý biểu diễn cho mọi người cùng xem. Tuy nhiên, Kaneko nói cô cần một ban nhạc nên muốn Neko tìm giúp cô. Nhận lời của Kaneko, Neko bắt đầu tập hợp những người trong khách sạn. Quản lý sẽ phụ trách chơi trống, Osoto sẽ là người chơi piano. Tuy nhiên, khi cô đến nhờ Atori chơi kèn saxophone, anh ta đã từ chối và cả hai có một cuộc cãi nhau nhỏ. Thế rồi Atori bỏ đi, để lại Neko một mình. Neko chán nản đến quầy bar kể khổ với Minao. Ở đây cô cũng gặp Kaneko. Cô ấy cũng tỏ ra rất mong chờ buổi biểu diễn sắp tới. Một lát sau, Atori đến và nói rằng anh sẽ chơi saxophone, chỉ vì Neko nói cô muốn nghe Kaneko hát mà thôi. Buổi diễn tối đó diễn ra vô cùng thành công. Sau khi buổi diễn kết thúc, Neko đã đến tìm Atori để cảm ơn anh. Atori cũng nói vì khoảng thời gian khó khăn trong quá khứ, anh cứ nghĩ mình không thể chơi saxophone nữa. Nhưng ngày hôm nay anh nhận ra việc có thể chơi lại nhạc cụ yêu thích của mình không hề tệ như mình nghĩ. Nếu có thể sống lại, có lẽ anh sẽ xem nó là một sở thích của mình chứ không từ bỏ nó như anh đã từng làm. Đồng thời, anh cảm ơn Neko và cũng hứa sẽ chơi nhạc cho cô nghe nếu hai người có thể quay về thế giới thật của mình. Về phần Kaneko, sau buổi diễn, cô ngồi trong phòng ăn tối và nhờ Neko giúp cô mở chiếc radio gần đấy. Radio bắt đầu phát tin tức về cái chết của cô ấy. Neko hơi lo cho cô, nhưng Kaneko lại bảo cô ấy muốn nghe tin tức này. Thế nhưng, khi nghe thấy Yuririn Yuria, cô gái được xem là đối thủ của cô ấy khóc, Kaneko lại hét lên và yêu cầu Neko tắt radio. Sau đó, có lẽ nhận ra mình đã hơi quá đáng, nên Kaneko xin lỗi và nhờ Neko mang buổi tối lên phòng mình. Đêm nay cô muốn ăn trong phòng. Thế nhưng khi lên phòng, Neko phát hiện Kaneko đang nôn ọe và bất tỉnh trên sàn. Cô gọi Osoto đến và với sự giúp đỡ của họ, Kaneko cuối cùng cũng cảm thấy khá hơn. Sau khi tỉnh lại, Kaneko mới tâm sự với Neko. Thực ra ban đầu cô ấy và Yuria là bạn thân, nhưng vì mối quan hệ giữa fan cả hai không hòa hợp nên dần dần mối quan hệ giữa hai người cũng tệ theo. Mối quan hệ bạn bè tan vỡ kết hợp với áp lực công việc đã làm Kaneko bắt đầu trở nên trầm cảm và khó ngủ. Cô bắt đầu lạm dụng thuốc ngủ, thậm chí còn dùng nó với vitamin liều cao. Vậy nên cô ấy mới đến đây. Hôm sau, chiếc đài radio trong phòng khách không thể khởi động được, nhưng khi Kaneko bước vào, nó lại hoạt động bình thường. Trên đài, Yuria đang thông báo về việc mình sẽ không tham gia cuộc bình chọn lần này. Kaneko mắng Yuria là đồ ngốc. Không có cô, Yuria chắc hẳn sẽ đứng đầu. Nhưng người bạn thuở xưa của cô lại lựa chọn từ bỏ. Tiếng đài trở nên rè đi và Kaneko thì im lặng nhìn xa xăm. Neko bước đến an ủi cô. Kaneko mỉm cười bảo cô từng cảm thấy fan nhiều lúc rất phiền, tạo cho cô rất nhiều áp lực, không cho cô tự chọn mối quan hệ của mình. Nhưng đồng thời họ cũng là người nâng đỡ cô. Linh hồn Kaneko cuối cùng cũng cảm thấy thanh thản, tạm biệt Neko và rời khỏi khách sạn Tasokare. Chương 6. Ngày dài nhất. Ngày hôm đó khi Neko trở về từ buổi biểu diễn của nhóm nhạc thần tượng yêu thích của mình thì bị một người đàn ông đâm vào bụng. Sau cơn đau đớn, Neko đã lấy điện thoại muốn gọi cấp cứu, nhưng ý thức của cô lại bắt đầu mờ dần và ngất đi. Lúc tỉnh lại, Neko thấy mình vẫn đang ở trong khách sạn Tasokare. Hóa ra những gì cô thấy từ nãy đến giờ chỉ là mơ. Nhưng Neko biết chắc đó hẳn là ký ức trước khi đến đây của cô. Tuy nhiên, cô lại chẳng tài nào nhớ được gương mặt của người đàn ông đã sát hại mình. Neko đem chuyện này kể cho Ruri và Atori nghe. Ruri bảo có khi nào cô bị Osoto giết hay không? Nhưng Neko ngay lập tức phủ nhận, vì cô đâu phải mẫu nạn nhân mà Osoto hướng đến. Tuy nhiên, việc Osoto ở cùng một khu với Neko quả thật rất đáng ngờ. Sau khi hỏi thăm xung quanh, Neko biết được có lẽ cô vẫn còn sống, vì Osoto nói rằng trước khi đến đây
anh chưa từng thấy báo đưa tin gì về vụ việc của cô cả. Đồng thời, Osoto cũng nhờ Neko dọn phòng giúp anh ta. Nhưng công việc của cô hôm nay là đứng trông coi ở sảnh. Atori nói Osoto cũng nhờ anh ta dọn phòng, và anh ta đã đề nghị đổi việc với Neko. Ở đây chúng ta có hai lựa chọn, là ở lại hoặc đi dọn phòng của Osoto, dẫn đến hai ending khác nhau. Nếu chọn dọn phòng cho Osoto sẽ dẫn đến true ending, và nếu ở lại trong quầy sẽ dẫn đến một ending khác. Trong true ending, khi dọn phòng cho Osoto, Neko tìm thấy quyển nhật ký của gã trong một căn phòng bí mật. Thông qua dòng nhật ký, ta biết được từ nhỏ cha mẹ của Osoto đã không quan tâm đến gã. Sự cô đơn đã làm bộc lộ sở thích hành hạ người khác của gã ta. Điển hình là việc Osoto đã tự tay đập chết con chim gã nuôi khi còn nhỏ. Lớn lên, tính tình của Osoto càng trở nên vặn vẹo. Hồi còn đi học, gã ta đã dùng khăn choàng siết cổ một người đàn ông vô gia cư trên đường cho đến khi ông ta tắt thở. Nhưng Osoto vẫn không thỏa mãn với điều đó. Gã ta nhận ra chỉ khi giết những cô gái đẹp, con thú trong gã mới được thỏa mãn. Và rồi một ngày, Osoto đã giết người đó với hy vọng rằng gã có thể thay thế vị trí của người này. Nhưng đáng buồn thay, sau khi người đó chết, Osoto cũng nhận ra gã không thể nào thỏa mãn với việc giết những người khác nữa. Vậy là một ngày kia, Osoto quyết định giết một cô gái bình thường không hề nằm trong tiêu chuẩn của gã. Và dựa vào bức hình mà Osoto vẽ lại trong nhật ký, cô gái đó chính là Neko. Nhờ những dòng nhật ký đó, Neko cuối cùng cũng nhớ ra sự thật về cái chết của mình, rằng cô đã bị chính Osoto đâm, nhưng may mắn cô vẫn còn sống, vẫn có thể trở về. Đồng thời, Neko cũng tìm thấy bức tượng dán đầy hình ảnh của anh Atori trong phòng gã sát nhân Osoto. Có vẻ như Osoto đã theo dõi Atori từ rất lâu. Và giữa họ có mối quan hệ gì đó, vì Osoto dường như biết về quá khứ của Atori. Đồng thời, có lẽ cha mẹ Osoto rất thích Atori. Họ luôn khen ngợi anh, và điều đó khiến Osoto ghen tị, nhưng đồng thời họ cũng bị Atori thu hút. Từ đó mới bắt đầu bám theo anh. Sau đó, Neko lại tìm được một mảnh giấy. Hóa ra, người đó mà Osoto đề cập ở trên là Atori. Gã ta đã đẩy anh xuống đường ray khi tàu lửa đang chạy, dẫn đến cái chết của Atori. Nhận ra sự nguy hiểm của Osoto và khả năng gã sẽ làm hại Atori lần nữa, Neko quyết định đi cảnh báo anh. Ở Bad Ending, nếu Neko chọn ở lại trong quầy, Atori sẽ bị Osoto chuốc mê và bắt giữ. Gã nói với Neko rằng Atori là người định mệnh của gã, sau đó đưa anh rời khỏi khách sạn Tasokare, khiến Neko không thể nào tìm được hai người, mà cô cũng không hề biết về quá khứ cũng như cái chết của mình. Mãi mãi ở lại Tasokare đến khi thể xác cô mất đi và linh hồn hoàn toàn tan biến. Chương 7. Giải pháp bạo lực. Khi Neko quay trở lại quầy tiếp tân, Atori vẫn ở đó. Anh nói với cô rằng Osoto đã đến và bảo anh hãy lên dọn lại phòng của gã lần nữa. Có vẻ như căn phòng đó là gã chuẩn bị riêng cho Atori, và việc gã gọi Atori lên dọn phòng cũng vì muốn sát hại anh. Đồng thời, Osoto cũng nhờ Atori nhắn lại với Neko rằng gã biết cô đã phát hiện ra bí mật này và đang chống mắt lên chờ xem cô có thể làm được gì. Neko dặn Atori anh không được đi một mình, đồng thời phải cẩn thận với Osoto, nhưng cô không nói thẳng ra rằng anh đang là mục tiêu của gã vì không muốn Atori hoang mang, nhất là về cái chết thật sự của anh. Cô quyết định đi tìm quản lý để anh ta tống cổ Osoto ra khỏi khách sạn. Trong lúc đó, Neko chạm mặt Osoto ở quán bar. Gã có vẻ đang vô cùng tận hưởng quá trình chờ đợi Neko sẵn sàng và muốn xem cô có thể bảo vệ Atori khỏi tay gã bằng cách nào. Sau một lúc, Neko cuối cùng cũng tìm thấy tay quản lý đang nằm say sóng xoài trên mặt đất. Nghe thấy những gì Neko thuật lại, quản lý nói anh có thể gửi Osoto xuống địa ngục, nhưng anh sẽ không làm điều đó vì nó đang đi ngược lại với quy định của khách sạn. Không thể thuyết phục được quản lý, Neko không biết phải làm gì. Cô không thể giết Osoto, cũng không thể nói với Atori về cái chết của anh. Lúc này, vị khách kỳ lạ ở quán bar, Kiriko, gợi ý rằng cô có thể tìm cách mở cánh cửa địa ngục và đẩy gã vào đấy. Trong khi tìm kiếm thứ để mở cửa địa ngục, Osoto gặp Neko và nói rằng gã không muốn tiếp tục chờ nữa. Tiếp đó, Osoto đã tấn công Neko vì cô đã vạch trần hết thảy bí mật của gã. Cả hai đánh nhau và bị Atori phát hiện. Anh lao vào muốn cứu cô, nhưng trong lúc giằng co, Atori đã vô tình giết chết Osoto. Những bàn tay gớm ghiếc với đôi mắt ở giữa từ dưới lòng đất trồi lên, kéo cả Osoto và Atori vào địa ngục. Lúc này, Neko mới ngỡ ngàng và hối hận về hành động của mình. Nếu cô nói với Atori sự thật sớm hơn, có lẽ kết cục sẽ không như vậy.
Chương 8. Neko Tsukahara. Sau khi biến cố trên xảy ra, Neko quyết định rời khỏi khách sạn Tasokare, quay về với thế giới của mình. Lúc này, quản lý mới nói với cô rằng tiền lương của nhân viên có thể quay ngược thời gian. Nhưng tính cả lương của cô và Atori thì cũng chẳng đủ. Neko muốn cứu Atori, vậy nên cô đã dùng mọi cách để năn nỉ quản lý. Nhưng luật là luật, dù cô có xin thế nào, quản lý cũng không mềm lòng. Lúc này, Riri đã ra mặt cho Neko mượn tiền lương của mình để cứu Atori. Đương nhiên, hai người họ phải năn nỉ ỉ ôi một lúc, quản lý mới bằng lòng gộp lương của cả ba lại cho Neko. Và may sao, thời gian quay lại vừa kịp trước khi Atori bị Osoto sát hại. Trước khi đi, vị khách bí ẩn Kiriko cũng tặng cho Neko một cái hộp nhỏ, có lẽ sẽ có ích với cô. Xem như cảm ơn, Neko đã giúp ông ta thấy được khung cảnh mà ông ta hằng ao ước. Trên đường trở về nhân gian, Neko vẫn giữ được ký ức khi còn ở Tasokare, đồng thời cũng tìm được những món đồ sẽ giúp mở cánh cổng địa ngục. Cô nhanh chóng đến nhà ga, nơi Atori sẽ bị sát hại. Neko tìm thấy Osoto đang đứng gần đó. Cô đi đến, mở cánh cửa dẫn đến địa ngục và đẩy gã vào. Có lẽ do bản năng sinh tồn trỗi dậy, hay đúng hơn là khung cảnh này làm gã nhớ lại chuyện ở Tasokare. Osoto chống chọi quyết liệt, thậm chí còn có ý muốn kéo Neko xuống cùng mình. May sao, ngay khoảnh khắc Neko ngỡ mình sẽ kẹt lại ở nơi này mãi mãi, Atori đã xuất hiện và kéo cô ra khỏi đó, trước khi cửa địa ngục khép lại. Sau đó, Atori đã gặng hỏi Neko vài thứ, chẳng hạn như tại sao cô lại biết tên anh, nhưng Neko chỉ lãng đi và sau đó bỏ chạy. Không lâu sau, nhờ trải nghiệm khi còn ở Tasokare nên Neko quyết định theo nghiệp khách sạn, xin vào làm thêm ở một khách sạn. Tại đây, cô gặp lại Atori cũng đang làm nhân viên trao đổi. Giống hệt lần đầu hai người gặp nhau tại Tasokare, có lẽ cả hai đã cùng nhau thực hiện được lời hứa của mình. Trong một ending khác, nếu Neko không mở cánh cửa đến địa ngục, cô sẽ ra điều kiện rằng Osoto không được hại Atori. Đối lại, cô sẽ giúp gã giải quyết những vụ giết người mà gã đã gây ra. Cả hai trở thành đồng minh của nhau, và thay vì thân thiết với Atori như ở True Ending, Neko sẽ thân với Osoto và câu chuyện khép lại tại đây. Ngoại truyện. Trong ngoại truyện đặc biệt, Riri cuối cùng cũng quay trở về thế giới thực. Vì còn giữ được ký ức của mình, cô đã đến tìm Neko và Atori. Ba người cùng trở thành bạn thân với nhau. Ngoài ra, ta biết được rằng vì Atori không chết ở thế giới thực nhưng lại từng xuống địa ngục, nên có đôi khi linh hồn anh sẽ lại bị kéo về đó. Atori đã nói với Neko rằng anh thường mơ thấy ác mộng, và mỗi lần tỉnh dậy thì cả người anh đều mệt mỏi rã rời. Việc này cứ lặp đi lặp lại nhiều lần đến mức cơ thể anh cảm thấy kiệt quệ vì điều đó. Neko nói rằng cô sẽ giúp anh và hẹn gặp anh ở trong mơ. Trong giấc mơ của Atori, Neko cầm theo một cái gậy bóng chày gắn đầy đinh, diễn vai mỹ nhân cứu anh hùng, giải cứu Atori. Nhờ sự cố gắng của hai người nên cả hai cuối cùng thoát ra được. Đồng thời, Atori cũng không còn mơ thấy ác mộng nữa. Nhận ra sự kiện này có liên quan đến câu chuyện 1 năm trước. Khi lần đầu gặp Neko ở nhà ga, Atori đã yêu cầu cô phải giải thích cho ra nhẽ. Cuối cùng, cô chỉ đành kể lại mọi chuyện cho Atori nghe. Cả về địa ngục cũng như khoảng thời gian ở khách sạn Tasokare. Tuy hơi khó tin, nhưng sau những gì đã trải qua, Atori cuối cùng vẫn tin vào câu chuyện của Neko. Cả hai xem như hóa giải hiểu lầm, hoàn toàn khép lại câu chuyện về khách sạn Tasokare huyền bí nằm giữa hai cõi âm dương. Sự tồn tại của khách sạn Tasokare không phải nơi để trừng phạt những linh hồn lầm lỡ. Vậy nên, cho dù Osoto có giết người, quản lý vẫn đối đãi với anh như những vị khách thông thường. Tasokare chỉ là một trạm dừng chân đặc biệt nơi mà những linh hồn đều bình đẳng, dù họ có là một gã bài bạc, một thần tượng hay một tên giết người. Ở nơi này, linh hồn sẽ tìm lại ký ức của mình, không chỉ về những gì đã xảy ra mà còn tìm lại đứa trẻ vốn đã ngủ yên trong tâm hồn họ, để rồi có những hối hận, những nuối tiếc, nhưng cũng có những thanh thản trước khi rời khỏi thế gian. Có lẽ chỉ khi cận kề cái chết, ta mới nhận thức được cuộc sống hiện tại quan trọng đến nhường nào. Và đó là tất cả những gì đã xảy ra trong tựa game về khách sạn huyền bí Tasokare. Liệu bạn hài lòng với kết thúc nào nhất? Những vị khách của khách sạn Tasokare có đáng thương không? Và gã sát nhân Osoto liệu có đáng bị chôn vùi dưới địa ngục vĩnh hằng? Hãy để lại bình luận bên dưới cho Mọt biết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo sẽ lên sóng vào lúc 12 giờ trưa thứ 3, 5, 7 Chủ nhật hàng tuần. Cảm ơn mọi người đã ủng hộ các sản phẩm giải trí của Mọt Game.